định hình lại hình tượng lịch sử. Lịch sử Việt Nam 4.000 năm dựng nước và giữ nước là những trang sách vàng son kể về những người anh hùng, những nhân vật tài ba và xuất chúng. Trong dòng truyện kể phổ biến, ta thường thấy những nhân vật lịch sử được khắc họa nhị nguyên nam nữ. Bên cạnh những chiến công, thành tựu, nhiều câu chuyện cuộc đời họ dường như đã bị bỏ quên. Dự án Việt Nam Quê History Month với chủ đề Ngày xưa đã tìm kiếm sâu hơn trong các tài liệu lịch sử với mong muốn góp phần tái hiện lại những mẩu chuyện đã bị quên khuất, chia sẻ nhiều hơn những góc nhìn đa dạng dưới lăng kính quê của thời hiện đại. Bà Triệu, nữ tướng can trường. Bà Triệu, tên gọi khác là Triệu Thị Trinh, là vị nữ anh hùng đã có công đánh đuổi quân Ngô bảo vệ đất nước. Nhiều tài liệu lịch sử mô tả rằng bà Triệu là người nữ với những thể hiện giới khác với chuẩn mực thời bấy giờ. Bản thân tích ở đền thờ Lục Ngạn, Bắc Giang viết rằng: hình tuy hài nữ, tướng tự kỳ nam, cố danh hiệu viết ẩu. Nghĩa là bà là một người con gái nhưng tướng mạo lại như một người con trai, cho nên ông bà mới gọi tên là ẩu. Không chỉ dáng vẻ bề ngoài, mà quan điểm của bà cũng có sự lệch chuẩn với những khuôn phép mà người nữ thời bấy giờ phải tuân theo. Sách Đại Cương lịch sử Việt Nam chép rằng, khi có người hỏi về chuyện lấy chồng, bà đáp: tôi chỉ muốn cưỡi cơn gió mạnh, đạp luồng sóng dữ, chém cá Trường Kình ở Biển Đông, lấy lại Giang Sơn, dựng nền độc lập, cởi ách nô lệ, chứ không chịu khom lưng làm tỳ thiếp cho người. Vào thời điểm bà Triệu sống, những khái niệm queer, LGBT hay đa dạng tính dục, bản dạng giới, thể hiện giới chưa ra đời. Nhưng những quan điểm và thể hiện của bà là một điển hình cho sự phá vỡ những khuôn mẫu xã hội, những định kiến kìm kẹp sự thể hiện bản thân của mỗi cá nhân. Điều đó cũng gần với tính queer của thời hiện đại. Lý Thường Kiệt, vị hoạn quan thành công nhất lịch sử. Nhắc tới LGBT trong lịch sử Việt Nam, nhiều người hay nhắc tới hoạn quan, chức quan chuyên hầu hạ vua chúa và chăm lo các công việc nội cung. Vậy xuất thân của những người này như thế nào? Nhà nghiên cứu Nguyễn Đắc Xuân ghi chép rằng, nhà nước phong kiến có quy định, bất kỳ đứa trẻ nam nào sinh ra khiếm khuyết hoặc dị thường về bộ phận sinh dục, mà thời ấy gọi là bán nam bán nữ, thì gia đình phải thông báo ngay cho quan lại trong vùng. Đứa trẻ sẽ được lưu danh lại, đến tuổi khác được nuôi dạy theo lễ nghi trong cung, sau được đưa vào cung làm các công việc hầu hạ, chăm sóc vua chúa. Theo thuật ngữ hiện đại, những đứa trẻ ấy có thể gọi là người liên giới tính, intersex, người có bộ phận sinh dục không điển hình là nam hay nữ. Người Huế có câu, vui như làng đẻ được ông bộ, hay ăn mà đẻ ông bộ cho làng nhờ. Và ông bộ không ai khác chính là cậu giám sinh, được trời phú cho khác biệt ở bộ phận sinh dục. Bởi làng có cậu giám sinh sẽ được miễn thuế 3 năm và gia đình hoạn quan thì nhận thêm bổng lộc. Nên những người này được làng xóm họ hàng trọng vọng và kính nể. Tất nhiên, số lượng trẻ bẩm sinh như vậy không nhiều. Ngày nay, thống kê cho thấy chỉ có khoảng 1% dân số là người intersex. Hơn nữa, việc này cũng khó giám sát nếu như gia đình không thông báo. Vì vậy, triều đình cũng chấp nhận các trường hợp tự nguyện hiến con đưa vào cung để làm thái giám. Và những đứa trẻ này sẽ phải tịnh thân trước khi vào cung. Vị anh hùng dân tộc mà chúng ta đều quen thuộc có xuất thân là thái giám chính là Lý Thường Kiệt. Lý Thường Kiệt tên khai sinh là Ngô Tuấn, là danh tướng thời nhà Lý có công đánh bại quân Tống. Ông là người được cho là đã viết bài thơ Nam Quốc Sơn Hà, bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của dân tộc ta. Khi còn trẻ, ông rất đẹp trai và được phong là đệ nhất Mỹ Nam tử thời bấy giờ, được vua ban quốc tính nên đổi sang họ Lý. Nguyên do Lý Thường Kiệt tịnh thân đến nay vẫn là một ẩn số. Có sử chép rằng, vua Lý Thánh Tông thấy Lý Thường Kiệt dung mạo đẹp đẽ, tài năng khác thường, mới khuyên ông tự thiến mình đi để tiện việc gần gũi nhà vua trong cung cấm. Lý Thường Kiệt thuận theo. Hàng ngày, ông hầu cận bên vua, hiến việc tốt, can việc xấu, giúp vua hết mọi cách. Dù tịnh thân vì lý do gì, Lý Thường Kiệt cũng là ví dụ điển hình của việc thách thức những định kiến vốn có của xã hội về định chuẩn nam tính thời bấy giờ, đồng thời nhấn mạnh vào việc những chiến công oai hùng không hề phụ thuộc vào việc một người có đầy đủ những đặc tính sinh học hay không. Khải Định, vị vua không thích đàn bà. Vua Khải Định là vị hoàng đế thứ 12 của triều đại nhà Nguyễn, hoàng trưởng tử của vua Đồng Khánh. Khải Định là một trong hai vị vua trong sử ta mang tiếng bất lực, nghĩa là kém khả năng trong tình dục, ân ái. Suốt 10 năm làm vua, ông đã nuôi Nguyễn Đắc Vọng làm thị vệ. Ban đêm ông ôm Vọng mà ngủ,
Nhờ sự khéo léo trong việc phục tùng này mà ông Vọng đã được thăng tiến đến ngũ đẳng thị vệ. Sử sách chép lại rằng, vua Khải Định đầu tư rất nhiều cho các thiết kế trang phục của cả bản thân lẫn của quan lại, lính tráng. Vua chuộng và coi trọng việc trang điểm, phối hợp màu sắc điểm xuyết bằng cách đính các viên ngọc quý, vàng bạc, kim cương trên áo quần, giày, ủng, mũ nón, bao kiếm. Vua chế ra một số y phục long bào vượt qua các mẫu mã quy định truyền thống của vua chúa thời trước. Ngoài ra, thay vì mang hia, vua đi ủng da láng bóng có trang trí hoa văn bằng bạc. Ngang lưng mang đai cẩn ngọc, mang kiếm pháp, đeo bao tay trắng, quần tây trắng, nhưng đầu vẫn bịt khăn đóng và có đội nón chóp. Cái nón này là bằng lông vũ, bọc lụa vàng, có chóp bằng vàng. Vua cũng có một cái nón chóp khác màu đen. Cho tới ngày nay, vua Khải Định vẫn được biết tới bởi định hướng thời trang phá cách và vượt thời đại của mình. Trên đây là 3 câu chuyện Việt Nam Quê Historyman lựa chọn kể đại diện, bởi đây là 3 nhân vật lịch sử đã ghi lại dấu ấn trong lịch sử Việt Nam, cũng là những người đã phá vỡ những định chuẩn giới thông thường để sống đúng với cái tôi của mình. Lịch sử Việt Nam là một bản trường ca hào hùng và giàu đẹp, do đó sẽ thiệt thòi và không công bằng khi phủ nhận sự tồn tại của những sự đa dạng ấy. Nói rộng hơn, những con người với tính queer, với sự lệch chuẩn đã tồn tại và điểm xuyết trên sợi chỉ lịch sử 4.000 năm của dân tộc ta, góp sức mình để xây dựng một dân tộc Việt Nam như bây giờ.